57. Đường xe lửa. Railway. Đường xe lửa. Railway. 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 Bằng xe ngựa. By coach. Bằng xe ngựa. By coach. By coach. By coach. Kéo dài. Last. Kéo dài. Last. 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 Ai đó mất bao nhiêu thời gian làm gì? It takes time for somebody to do something. Ai đó mất bao nhiêu thời gian làm gì? It takes time for somebody to do something. It takes time for somebody to do something. It takes time for somebody to do something. Tối thiểu, ít nhất. At least. Tối thiểu, ít nhất. At least. At least. At least. Tới, đến. Reach. Tới, đến. Reach. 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 Bờ biển. Coast. Bờ biển. Coast. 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 Quyết định làm gì? Decide to do something. Quyết định làm gì? Decide to do something. Decide to do something. Decide to do something. Người cưỡi ngựa. Rider. Người cưỡi ngựa. Rider. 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 Sắp xếp, bố trí. Place. Sắp xếp, bố trí. Place. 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 Đồng đều, ngang nhau. Equal. Đồng đều, ngang nhau. Equal. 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 Dọc tuyến đường. Along the route. Dọc tuyến đường. Along the route. Along the route. Along the route. Khoảng cách, cự ly. Distance. Khoảng cách, cự ly. Distance. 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 Đưa, chuyển giao. Hand. Đưa, chuyển giao. Hand. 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 Mong chờ, trông đợi. Expect. Mong chờ, trông đợi. Expect. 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 Cho phép ai làm gì? Allow somebody to do something. Cho phép ai làm gì? Allow somebody to do something. Allow somebody to do something. Allow somebody to do something. Trao đổi. Exchange. Trao đổi. Exchange. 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 Túi đựng thư. Mailbags. Túi đựng thư. Mailbags. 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 Làm chậm lại, làm trì hoãn. Hold up. Làm chậm lại, làm trì hoãn. Hold up. Hold up. Hold up. Sự phát minh, sự sáng chế. Invention. Sự phát minh, sự sáng chế. Invention. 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 Điện báo. Telegraph. Điện báo. Telegraph. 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 Nhu cầu, yêu cầu. Demand. Nhu cầu, yêu cầu. Demand. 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 Biến mất. Disappear. Biến mất. Disappear. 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 Track 58. Không có cách nào nhanh. There was no quick way. Không có cách nào nhanh. There was no quick way. There was no quick way. There was no quick way. Đường xe lửa. Railways. Đường xe lửa. Railways. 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 Bằng xe ngựa. I coach. Bằng xe ngựa. I coach. I coach. I coach. Ít nhất 25 ngày. At least 25 days. Ít nhất 25 ngày. At least 25 days. At least 25 days. At least 25 days. Để đi tới bờ biển. To reach the coast. Để đi tới bờ biển. To reach the coast. To reach the coast. To reach the coast. Nhanh hơn nhiều. Much faster. Nhanh hơn nhiều. Much faster. Much faster. Much faster. Những con ngựa cực nhanh. Very fast horses. Những con ngựa cực nhanh. Very fast horses. Very fast horses. Very fast horses. Dọc tuyến đường. Along the route. Dọc tuyến đường. Along the route. Along the route. Along the route. Ở những khoảng cách tương đương. At equal distances. Ở những khoảng cách tương đương. At equal distances.
At equal distances. At equal distances. Được chuyển giao. Was handed. Được chuyển giao. Was handed. Was handed. Was handed. Những người cưỡi ngựa. Riders. Những người cưỡi ngựa. Riders. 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 Trên những con đường rất xấu. On very bad roads. Trên những con đường rất xấu. On very bad roads. On very bad roads. On very bad roads. Trao đổi những chiếc túi đựng thư. Exchanging the mail bags. Trao đổi những chiếc túi đựng thư. Exchanging the mail bags. Exchanging the mail bags. Exchanging the mail bags. Thường bị chậm lại. We're often held up. Thường bị chậm lại. We're often held up. We're often held up. We're often held up. Sự phát minh của điện báo. The invention of the telegraph. Sự phát minh của điện báo. The invention of the telegraph. The invention of the telegraph. The invention of the telegraph. Nhu cầu đối với. The demand for. Nhu cầu đối với. The demand for. The demand for. The demand for. Track 59. Tổ chức. Celebrate. Tổ chức. Celebrate. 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 Hóa trang. Dress up. Hóa trang. Dress up. Dress up. Dress up. Phù thủy. Witch. Phù thủy. Witch. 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 Con ma. Ghost. Con ma. Ghost. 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 Chắc chắn là không còn nghi ngờ gì nữa. Undoubtedly. Chắc chắn là không còn nghi ngờ gì nữa. Undoubtedly. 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 Bắt đầu, bắt nguồn. Originate. Bắt đầu, bắt nguồn. Originate. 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 Nguồn gốc. Original. Nguồn gốc. Original. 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 Cư dân. Inhabitant. Cư dân. Inhabitant. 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 Phụ thuộc vào. Rely on. Phụ thuộc vào. Rely on. Rely on. Rely on. Sinh nhai, kế sinh nhai. Livelihood. Sinh nhai, kế sinh nhai. Livelihood. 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 Phó mặc cho cái gì? At the mercy of something, somebody. Phó mặc cho cái gì? At the mercy of something, somebody. At the mercy of something, somebody. At the mercy of something, somebody. Khó lường, không thể dự đoán được. Unpredictable. Khó lường, không thể dự đoán được. Unpredictable. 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 Đánh dấu. Mark. Đánh dấu. Mark. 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 Liên quan tới, gắn liền với. Be associated with. Liên quan tới, gắn liền với. Be associated with. Be associated with. Be associated with. Ranh giới, rào cản. Barrier. Ranh giới, rào cản. Barrier. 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 Một cách tạm thời. Temporarily. Một cách tạm thời. Temporarily. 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 Thu lại, thu hồi, dỡ bỏ. Withdraw. Thu lại, thu hồi, dỡ bỏ. Withdraw. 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 Linh hồn. Spirit. Linh hồn. Spirit. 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 Sự hướng dẫn, sự dìu dắt. Guidance. Sự hướng dẫn, sự dìu dắt. Guidance. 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 Một cách nổi tiếng, có danh tiếng. Reputedly. Một cách nổi tiếng, có danh tiếng. Reputedly. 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 Công cuộc xâm chiếm. Conquest. Công cuộc xâm chiếm. Conquest. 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 Hương vị. Flavor. Hương vị. Flavor. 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 Sự ra đời. Advent. Sự ra đời. Advent. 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 Track 60. Ở nhiều nơi tại các nước phương Tây.
In many parts of the Western world. Ở nhiều nơi tại các nước phương Tây. In many parts of the Western world. In many parts of the Western world. In many parts of the Western world. Hóa trang. Dress up. Hóa trang. Dress up. Dress up. Dress up. Những con ma. Ghosts. Những con ma. Ghosts. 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 Chắc chắn là. Undoubtedly. Chắc chắn là. Undoubtedly. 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 Một trong những truyền thống phổ biến nhất. One of the most popular traditions. Một trong những truyền thống phổ biến nhất. One of the most popular traditions. One of the most popular traditions. One of the most popular traditions. Đã bắt nguồn. Originated. Đã bắt nguồn. Originated. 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 Những cư dân của. The inhabitants of. Những cư dân của. The inhabitants of. The inhabitants of. The inhabitants of. Bao gồm. Includes. Bao gồm. Includes. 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 Đã dựa vào. Relied on. Đã dựa vào. Relied on. Relied on. Relied on. Kế sinh nhai của họ. Their livelihood. Kế sinh nhai của họ. Their livelihood. Their livelihood. Their livelihood. Đã phó mặc vào. We're at the mercy of. Đã phó mặc vào. We're at the mercy of. We're at the mercy of. We're at the mercy of. Đặc biệt là. Especially. Đặc biệt là. Especially. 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 Sự khởi đầu của mùa đông. The beginning of winter. Sự khởi đầu của mùa đông. The beginning of winter. The beginning of winter. The beginning of winter. Theo truyền thống gắn liền với. Traditionally associated with. Theo truyền thống gắn liền với. Traditionally associated with. Traditionally associated with. Traditionally associated with. Những ranh giới. The barriers. Những ranh giới. The barriers. The barriers. The barriers. Tạm thời được thu lại. Were temporarily withdrawn. Tạm thời được thu lại. Were temporarily withdrawn. Were temporarily withdrawn. Were temporarily withdrawn. Giao tiếp với các linh hồn. Communicate with spirits. Giao tiếp với các linh hồn. Communicate with spirits. Communicate with spirits. Communicate with spirits. Sự siêu dắt và sự bảo vệ. Guidance and protection. Sự siêu dắt và sự bảo vệ. Guidance and protection. Guidance and protection. Guidance and protection. Dự đoán tương lai. Predict the future. Dự đoán tương lai. Predict the future. Predict the future. Predict the future. Ông cuộc xâm chiếm của họ. Their conquest. Ông cuộc xâm chiếm của họ. Their conquest. Their conquest. Their conquest. Hương vị của riêng họ. Their own flavor. Hương vị của riêng họ. Their own flavor. Their own flavor. Their own flavor. Sự ra đời của. The advent of. Sự ra đời của. The advent of. The advent of. The advent of. Những thay đổi khác nữa. Other changes. Những thay đổi khác nữa. Other changes. Other changes. Other changes. Track 61. Tàu hơi nước. Steamboat. Tàu hơi nước. Steamboat. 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 Đẩy đi. Propel. Đẩy đi. Propel. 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 Chủ yếu. Chính. Principle. Chủ yếu. Chính. Principle. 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 Nhánh sông. Phụ lưu sông. Tributary. Nhánh sông. Phụ lưu sông. Tributary. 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 Hữu dụng. Thiết thực. Practical. Hữu dụng. Thiết thực. Practical. Practical. Practical.
Một cách cụ thể, đặc biệt, riêng cho. Specifically. Một cách cụ thể, đặc biệt, riêng cho. Specifically. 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 Vận hành, điều hành. Operate. Vận hành, điều hành. Operate. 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 Tàu lớn. Vessel. Tàu lớn. Vessel. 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 Ngược dòng. Upstream. Ngược dòng. Upstream. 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 Xuôi dòng. Downstream. Xuôi dòng. Downstream. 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 Hạ thủy. Launch. Hạ thủy. Launch. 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 Sự điều hướng. Navigation. Sự điều hướng. Navigation. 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 Thích ứng, thích nghi với. Thay đổi để làm cho phù hợp với. Adapt. Thích ứng, thích nghi với. Thay đổi để làm cho phù hợp với. Adapt. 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 Làm cho phù hợp với. Fit. Làm cho phù hợp với. Fit. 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 Lắp đặt. Install. Lắp đặt. Install. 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 Gắn vào, đóng vào. Mount. Gắn vào, đóng vào. Mount. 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 Thân tàu. Hull. Thân tàu. Hull. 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 Bong tàu. Deck. Bong tàu. Deck. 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 Thống trị, chiếm ưu thế. Dominate. Thống trị, chiếm ưu thế. Dominate. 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 Nông nghiệp. Agriculture. Nông nghiệp. Agriculture. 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 Thương mại. Commerce. Thương mại. Commerce. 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 Phòng chờ. Phòng đợi. Lounge. Phòng chờ. Phòng đợi. Lounge. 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 Đèn chùm. Chandelier. Đèn chùm. Chandelier. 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 Dàn nhạc. Orchestra. Dàn nhạc. Orchestra. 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 Người giúp việc. Maid. Người giúp việc. Maid. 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 Quản gia. Butler. Quản gia. Butler. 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 Ghi nhớ, thuộc lòng. Memorize. Ghi nhớ, thuộc lòng. Memorize. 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 Những chướng ngại tiềm tàng. Potential obstacles. Những chướng ngại tiềm tàng. Potential obstacles. Potential obstacles. Potential obstacles. Điều hướng, lái tàu. Navigate. Điều hướng, lái tàu. Navigate. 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 Tuổi thọ. Lifespan. Tuổi thọ. Lifespan. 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 Bảo trì, bảo dưỡng. Maintain. Bảo trì, bảo dưỡng. Maintain. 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 Chìm, chìm xuống. Sink. Chìm, chìm xuống. Sink. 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 Phát nổ, nổ tung. Explode. Phát nổ, nổ tung. Explode. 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 Track 62. Được đẩy đi. Propelled. Được đẩy đi. Propelled. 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 Có thể được trông thấy. Could be seen. Có thể được trông thấy. Could be seen. Could be seen. Could be seen. Đặc biệt là. Particularly. Đặc biệt là. Particularly. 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 Những nhánh sông chính của nó. Its principal tributaries. Những nhánh sông chính của nó. Its principal tributaries. Its principal tributaries. Its principal tributaries. Sự phát triển của. The development of. Sự phát triển của. The development of. The development of. The development of. Một phương tiện giao thông hiệu quả. A practical means of transportation. Một phương tiện giao thông hiệu quả.
A practical means of transportation. A practical means of transportation. A practical means of transportation. Di chuyển dọc theo. Travel along. Di chuyển dọc theo. Travel along. Travel along. Travel along. Đã được đóng tại. Was built at. Đã được đóng tại. Was built at. Was built at. Was built at. Đã bắt đầu vận hành. Began operating. Đã bắt đầu vận hành. Began operating. Began operating. Began operating. Những con tàu lớn của họ. Their vessels. Những con tàu lớn của họ. Their vessels. Their vessels. Their vessels. Xuôi dòng. Downstream. Xuôi dòng. Downstream. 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 Ngược dòng. Upstream. Ngược dòng. Upstream. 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 Đã hạ thủy. Launched. Đã hạ thủy. Launched. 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 Đã trở nên nhanh chóng được biết đến như là. Soon became known as. Đã trở nên nhanh chóng được biết đến như là. Soon became known as. Soon became known as. Soon became known as. Mực nước nông của con sông. The shallow waters of the river. Mực nước nông của con sông. The shallow waters of the river. The shallow waters of the river. The shallow waters of the river. Đã lắp đặt. Installed. Đã lắp đặt. Installed. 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 Mặt nước. The waterline. Mặt nước. The waterline. The waterline. The waterline. Sau đó. Afterwards. Sau đó. Afterwards. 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 Đã sao chép. Copied. Đã sao chép. Copied. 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 Kể từ đó. From then on. Kể từ đó. From then on. From then on. From then on. Đã thống lĩnh. Dominated. Đã thống lĩnh. Dominated. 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 Nông nghiệp. Agriculture. Nông nghiệp. Agriculture. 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 Thương mại. Commerce. Thương mại. Commerce. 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 Các hành khách. Passengers. Các hành khách. Passengers. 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 Những bức tranh sơn dầu. Oil paintings. Những bức tranh sơn dầu. Oil paintings. Oil paintings. Oil paintings. Đã nổi tiếng bởi. We're famous for. Đã nổi tiếng bởi. We're famous for. We're famous for. We're famous for. Những dàn nhạc. Orchestras. Những dàn nhạc. Orchestras. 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 Những nhân viên giúp việc và quản gia. Maids and butlers. Những nhân viên giúp việc và quản gia. Maids and butlers. Maids and butlers. Maids and butlers. Đã phải ghi nhớ. Had to memorize. Đã phải ghi nhớ. Had to memorize. Had to memorize. Had to memorize. Chiều sâu của. The depths of. Chiều sâu của. The depths of. The depths of. The depths of. Những chướng ngại tiềm năng. Potential obstacles. Những chướng ngại tiềm năng. Potential obstacles. Potential obstacles. Potential obstacles. Chiều dài của con sông. Long stretches of river. Chiều dài của con sông. Long stretches of river. Long stretches of river. Long stretches of river. Tuổi thọ trung bình. The average lifespan. Tuổi thọ trung bình. The average lifespan. The average lifespan. The average lifespan. Được đóng và bảo trì kém. Were poorly constructed and maintained. Được đóng và bảo trì kém.
We're poorly constructed and maintained. We're poorly constructed and maintained. We're poorly constructed and maintained. Đã bị chìm. Sank. Đã bị chìm. Sank. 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 Gây ra nhiều cái chết. Causing many deaths. Gây ra nhiều cái chết. Causing many deaths. Causing many deaths. Causing many deaths. Dần dần. Gradually. Dần dần. Gradually. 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 Gần như tất cả những con tàu hơi nước. Almost all the steamboats. Gần như tất cả những con tàu hơi nước. Almost all the steamboats. Almost all the steamboats. Almost all the steamboats. Track 63. Người lính thủy. Mariner. Người lính thủy. Mariner. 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 Sổ ghi chép, nhật ký. Journal. Sổ ghi chép, nhật ký. Journal. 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 Dòng chảy nước, hướng gió. Current. Dòng chảy nước, hướng gió. Current. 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 Mối nguy hiểm. Hazard. Mối nguy hiểm. Hazard. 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 Nơi trú ẩn. Haven. Nơi trú ẩn. Haven. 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 Đối mặt, gặp phải. Encounter. Đối mặt, gặp phải. Encounter. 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 Cho phép ai đó làm gì. Enable somebody to do something. Cho phép ai đó làm gì. Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Enable somebody to do something. Người kế nhiệm. Successor. Người kế nhiệm. Successor. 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 Ký sự hải trình. The recorded voyage. Ký sự hải trình. The recorded voyage. The recorded voyage. The recorded voyage. Hoa tiêu, người đi biển, nhà hàng hải. Navigator. Hoa tiêu, người đi biển, nhà hàng hải. Navigator. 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 Va vào, đâm vào. Run into. Va vào, đâm vào. Run into. Run into. Run into. Tàu thuyền lớn. Vessel. Tàu thuyền lớn. Vessel. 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 Tuyến đường, lộ trình. Route. Tuyến đường, lộ trình. Route. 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 Sự va chạm. Collision. Sự va chạm. Collision. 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 Va chạm. Collide. Va chạm. Collide. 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 Nghề hàng hải. Navigation. Nghề hàng hải. Navigation. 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 Vận tốc, tốc độ. Speed. Vận tốc, tốc độ. Speed. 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 Gây nguy hiểm. Endanger. Gây nguy hiểm. Endanger. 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 Cảng biển, hải cảng. Seaport. Cảng biển, hải cảng. Seaport. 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 Chỉ định, ấn định. Assign. Chỉ định, ấn định. Assign. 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 Máy bay phản lực. Jet airplane. Máy bay phản lực. Jet airplane. Jet airplane. Jet airplane. Tránh. Evasive. Tránh. Evasive. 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 Sự vận động, sự di chuyển khéo léo. Maneuver. Sự vận động, sự di chuyển khéo léo. Maneuver. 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 Trên mặt đất. Ground based. Trên mặt đất. Ground based. Ground based. Ground based. Những người kiểm soát không lưu. Air traffic controllers. Những người kiểm soát không lưu. Air traffic controllers. Air traffic controllers. Air traffic controllers. Tính toán. Compute. Tính toán. Compute. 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 Sự tiêu thụ. Consumption. Sự tiêu thụ. Consumption. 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 Đường đi, hướng đi. Course.
Đường đi, hướng đi. Course, course, course. Sức chứa, khả năng chuyên chở hàng hóa. The cargo capacity. Sức chứa, khả năng chuyên chở hàng hóa. The cargo capacity. The cargo capacity. The cargo capacity. Track 64. Những người lính thủy thời kỳ đầu. Early mariners. Những người lính thủy thời kỳ đầu. Early mariners. Early mariners. Early mariners. Trong sổ ghi chép của họ. In their journals. Trong sổ ghi chép của họ. In their journals. In their journals. In their journals. Hướng gió và dòng chảy của nước. The currents of wind and water. Hướng gió và dòng chảy của nước. The currents of wind and water. The currents of wind and water. The currents of wind and water. Các mối nguy hiểm. The hazards. Các mối nguy hiểm. The hazards. The hazards. The hazards. Đã cho phép họ có thể tìm đường về nhà. Enable them to find their way home. Đã cho phép họ có thể tìm đường về nhà. Enable them to find their way home. Enable them to find their way home. Enable them to find their way home. Những người kế nhiệm của họ. Their successors. Những người kế nhiệm của họ. Their successors. Their successors. Their successors. Các ký sự hải trình này. The recorded voyages. Các ký sự hải trình này. The recorded voyages. The recorded voyages. The recorded voyages. Thông tin đáng tin cậy. Reliable information. Thông tin đáng tin cậy. Reliable information. Reliable information. Reliable information. Đã không lo lắng về. We're not concerned about. Đã không lo lắng về. We're not concerned about. We're not concerned about. We're not concerned about. Giao thông dày đặc. Heavy traffic. Giao thông dày đặc. Heavy traffic. Heavy traffic. Heavy traffic. Dọc các tuyến đường thủy. Along shipping routes. Dọc các tuyến đường thủy. Along shipping routes. Along shipping routes. Along shipping routes. Một vấn đề nghiêm trọng. A serious matter. Một vấn đề nghiêm trọng. A serious matter. A serious matter. A serious matter. Một khoảng cách an toàn. A safe distance. Một khoảng cách an toàn. A safe distance. A safe distance. A safe distance. Theo các hướng khác nhau. In different directions. Theo các hướng khác nhau. In different directions. In different directions. In different directions. Càng nhiều thời gian. The more time. Càng nhiều thời gian. The more time. The more time. The more time. Thay đổi vận tốc hoặc hướng của nó. Change its speed or direction. Thay đổi vận tốc hoặc hướng của nó. Change its speed or direction. Change its speed or direction. Change its speed or direction. Tránh va chạm với. Avoid colliding with. Tránh va chạm với. Avoid colliding with. Avoid colliding with. Avoid colliding with. Có thể gây nguy hiểm. Might endanger. Có thể gây nguy hiểm. Might endanger. Might endanger. Might endanger. Đã được giải quyết. Has been solved. Đã được giải quyết. Has been solved. Has been solved. Has been solved. Các tàu đến và đi. Incoming and outgoing ships. Các tàu đến và đi. Incoming and outgoing ships. Incoming and outgoing ships. Incoming and outgoing ships. Được đánh dấu rõ ràng. Are clearly marked. Được đánh dấu rõ ràng. Are clearly marked. Are clearly marked. Are clearly marked. Tốc độ của máy bay phản lực. The speed of jet airplanes. Tốc độ của máy bay phản lực. The speed of jet airplanes. The speed of jet airplanes. The speed of jet airplanes. Kịp thời. In time. Kịp thời. In time. In time. In time. Hành động tránh nhau. Evasive action. Hành động tránh nhau. Evasive action. Evasive action.
Evasive action. Dự đoán không chính xác. Incorrectly predicts. Dự đoán không chính xác. Incorrectly predicts. Incorrectly predicts. Incorrectly predicts. Những nhân viên kiểm soát không lưu trên mặt đất. Ground-based air traffic controllers. Những nhân viên kiểm soát không lưu trên mặt đất. Ground-based air traffic controllers. Ground-based air traffic controllers. Ground-based air traffic controllers. Các đường bay. Flight paths. Các đường bay. Flight paths. Flight paths. Flight paths. Các động cơ hơi nước. Steam engines. Các động cơ hơi nước. Steam engines. Steam engines. Steam engines. Trong nửa đầu của thế kỷ 19. During the first half of the 19th century. Trong nửa đầu của thế kỷ 19. During the first half of the 19th century. During the first half of the 19th century. During the first half of the 19th century. Tính toán. Compute. Tính toán. Compute. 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 Hướng và vị trí. Course and location. Hướng và vị trí. Course and location. Course and location. Course and location. Khối lượng lớn nhiên liệu. Large amounts of fuel. Khối lượng lớn nhiên liệu. Large amounts of fuel. Large amounts of fuel. Large amounts of fuel. Được giữ ở mức tối thiểu. Be kept to a minimum. Được giữ ở mức tối thiểu. Be kept to a minimum. Be kept to a minimum. Be kept to a minimum. Một lịch trình. A schedule. Một lịch trình. A schedule. A schedule. A schedule. Một mạng lưới giao thông phức tạp và tương hỗ. A complicated and coordinated transportation network. Một mạng lưới giao thông phức tạp và tương hỗ. A complicated and coordinated transportation network. A complicated and coordinated transportation network. A complicated and coordinated transportation network. Bất kỳ điểm đến đã chọn nào. Any chosen destination. Bất kỳ điểm đến đã chọn nào. Any chosen destination. Any chosen destination. Any chosen destination. Sự tiêu thụ nhiên liệu. Fuel consumption. Sự tiêu thụ nhiên liệu. Fuel consumption. Fuel consumption. Fuel consumption. Một thời gian biểu đã được thiết lập. An established timetable. Một thời gian biểu đã được thiết lập. An established timetable. An established timetable. An established timetable. Track 65. Tầm quan trọng. Importance. Tầm quan trọng. Importance. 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 Dễ chịu, thoải mái. Comfortable. Dễ chịu, thoải mái. Comfortable. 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 Hợp thời trang. Fashionable. Hợp thời trang. Fashionable. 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 Vật phủ bề ngoài. Covering. Vật phủ bề ngoài. Covering. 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 Buộc. Tie. Buộc. Tie. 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 Mắt cá chân. Ankle. Mắt cá chân. Ankle. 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 Da, đồ da. Leather. Da, đồ da. Leather. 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 Chất liệu. Material. Chất liệu. Material. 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 Lụa. Silk. Lụa. Silk. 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 Nhựa. Plastic. Nhựa. Plastic. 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 Vải bông, vải cốt tông. Cotton. Vải bông, vải cốt tông. Cotton. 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 Trước đây. Formerly. Trước đây. Formerly. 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 Thay vì. Instead of. Thay vì. Instead of. Instead of. Instead of. Được định hình, được tạo dáng. Be shaped. Được định hình, được tạo dáng. Be shaped. Be shaped. Be shaped. Bằng tay. By hand. Bằng tay. By hand. By hand. By hand. Thợ đóng giày. Shoemaker. Thợ đóng giày. Shoemaker.
shoemaker, shoemaker. Các kỹ thuật truyền thông. Traditional skills, Các kỹ thuật truyền thông. traditional skills, traditional skills, traditional skills. Làm bằng máy. Machine made, Làm bằng máy. machine made, machine made, machine made. Nhà máy xí nghiệp. Factory, Nhà máy xí nghiệp. factory, factory, factory. Việc đưa vào sự ra đời. Introduction, Việc đưa vào sự ra đời. introduction, introduction, introduction. Máy khâu. Sewing machine, Máy khâu. sewing machine, sewing machine, sewing machine. Cho phép ai cái gì làm gì. Allow somebody or something to do something. Cho phép ai cái gì làm gì. Allow somebody or something to do something. Allow somebody or something to do something. Allow somebody or something to do something. Ngành công nghiệp đóng giày. Shoes industry, Ngành công nghiệp đóng giày. shoes industry, shoes industry, shoes industry. Số lượng. Quantity, Số lượng. quantity, quantity, quantity. Một phạm vi rộng hơn, phong phú hơn. A wide range of, Một phạm vi rộng hơn, phong phú hơn. a wide range of, a wide range of, a wide range of. Track 66. Trước đây. In the past, Trước đây. in the past, in the past, in the past. Thoải mái hay hợp thời trang. Comfortable or fashionable, Thoải mái hay hợp thời trang. comfortable or fashionable, comfortable or fashionable, comfortable or fashionable. Những vật phủ ngoài chân đầu tiên này. These early foot coverings, Những vật phủ ngoài chân đầu tiên này. these early foot coverings, these early foot coverings, these early foot coverings. Da động vật. Animal skins, Da động vật. animal skins, animal skins, animal skins. Buộc xung quanh mắt cá chân của họ. Tied round their ankles, Buộc xung quanh mắt cá chân của họ. tied round their ankles, tied round their ankles, tied round their ankles. Da. Leather, Da. leather, leather, leather. Các vật liệu khác. Other materials, Các vật liệu khác. other materials, other materials, other materials. Nhựa hay vải sợi. Plastic or cotton, Nhựa hay vải sợi. plastic or cotton, plastic or cotton, plastic or cotton. Phụ thuộc vào. Depending on, Phụ thuộc vào. depending on, depending on, depending on. Đã bắt đầu mang. Began to wear, Đã bắt đầu mang. began to wear, began to wear, began to wear. Mỗi bàn chân. Each foot, Mỗi bàn chân. each foot, each foot, each foot. Trước đây. Formerly, Trước đây. formerly, formerly, formerly. Thay vì. Instead of, Thay vì. instead of, instead of, instead of. Có thể được mang. Could be worn, Có thể được mang. could be worn, could be worn, could be worn. Chân phải. The right foot, Chân phải. the right foot, the right foot, the right foot. Đã từng được làm bằng tay. Used to be made by hand, Đã từng được làm bằng tay. used to be made by hand, used to be made by hand, used to be made by hand. Mặc dù. Although, Mặc dù. although, although, although. Những người thợ đóng giày. Shoemakers, Những người thợ đóng giày. shoemakers, shoemakers, shoemakers. Những kỹ năng truyền thống của họ. Their traditional skills, Những kỹ năng truyền thống của họ. their traditional skills, their traditional skills, their traditional skills.
Làm bằng máy. Machine made. Làm bằng máy. Machine made. Machine made. Machine made. Sự ra đời của. The introduction of. Sự ra đời của. The introduction of. The introduction of. The introduction of. Ngành công nghiệp đóng giày. The shoes industry. Ngành công nghiệp đóng giày. The shoes industry. The shoes industry. The shoes industry. Một phạm vi người mua rộng hơn. A wider range of buyers. Một phạm vi người mua rộng hơn. A wider range of buyers. A wider range of buyers. A wider range of buyers. Track 67. Chính tả cách viết, cách đánh vần một từ. Spelling. Chính tả cách viết, cách đánh vần một từ. Spelling. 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 Tiếng tăm, danh tiếng. Reputation. Tiếng tăm, danh tiếng. Reputation. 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 Thuộc Thiên Chúa giáo. Christian. Thuộc Thiên Chúa giáo. Christian. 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 Tu sĩ. Monk. Tu sĩ. Monk. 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 Bảng chữ cái. Alphabet. Bảng chữ cái. Alphabet. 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 Kết hợp. Combine. Kết hợp. Combine. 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 Sự kết hợp. Combination. Sự kết hợp. Combination. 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 Diễn đạt. Express. Diễn đạt. Express. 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 Hiển nhiên là, tất nhiên là, chắc chắn là. Inevitably. Hiển nhiên là, tất nhiên là, chắc chắn là. Inevitably. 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 Sự không nhất quán, sự mâu thuẫn. Inconsistency. Sự không nhất quán, sự mâu thuẫn. Inconsistency. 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 Sự xâm lược, cuộc đổ bộ. Invasion. Sự xâm lược, cuộc đổ bộ. Invasion. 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 Đẩy ai, cái gì vào tình trạng lâm nguy, bị đe dọa. Put somebody or something at risk. Đẩy ai, cái gì vào tình trạng lâm nguy, bị đe dọa. Put somebody or something at risk. Put somebody or something at risk. Put somebody or something at risk. Sống sót. Survive. Sống sót. Survive. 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 Sự bất quy tắc. Irregularity. Sự bất quy tắc. Irregularity. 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 Báo in. Printing press. Báo in. Printing press. Printing press. Printing press. Phát minh. Invent. Phát minh. Invent. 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 Máy in, thợ in. Printer. Máy in, thợ in. Printer. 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 Dùng ít nỗ lực để làm gì, không cố gắng làm gì. Make little effort to do something. Dùng ít nỗ lực để làm gì, không cố gắng làm gì. Make little effort to do something. Make little effort to do something. Make little effort to do something. Tôn trọng. Respect. Tôn trọng. Respect. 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 Khác nhau, biến đổi. Variant. Khác nhau, biến đổi. Variant. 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 Trở nên quen với việc làm gì. Become used to doing something. Trở nên quen với việc làm gì. Become used to doing something. Become used to doing something. Become used to doing something. Rút ra, lập ra, tổng kết ra. Draw up. Rút ra, lập ra, tổng kết ra. Draw up. Draw up. Draw up. Tham khảo. Refer to. Tham khảo. Refer to. Refer to. Refer to. Có ít điểm chung. Have little in common. Có ít điểm chung. Have little in common. Have little in common. Have little in common. Không có gì ngạc nhiên khi. No wonder. Không có gì ngạc nhiên khi. No wonder. No wonder. No wonder. Mối liên hệ. Link. Mối liên hệ. Link. Link. Link.
Track 68. Có tiếng là khó. Have a reputation for being difficult. Có tiếng là khó. Have a reputation for being difficult. Have a reputation for being difficult. Have a reputation for being difficult. Được viết ra lần đầu. Was first written down. Được viết ra lần đầu. Was first written down. Was first written down. Was first written down. Đã sử dụng. Used. Đã sử dụng. Used. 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 Các âm. The sounds. Các âm. The sounds. The sounds. The sounds. Khi họ nghe thấy nó. As they heard it. Khi họ nghe thấy nó. As they heard it. As they heard it. As they heard it. Các âm cơ bản. Basic sounds. Các âm cơ bản. Basic sounds. Basic sounds. Basic sounds. Bảng chữ cái đó. The alphabet. Bảng chữ cái đó. The alphabet. The alphabet. The alphabet. Diễn đạt. Express. Diễn đạt. Express. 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 Hiển nhiên là. Inevitably. Hiển nhiên là. Inevitably. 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 Những sự không nhất quán. Inconsistencies. Những sự không nhất quán. Inconsistencies. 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 Đã được kết hợp. Were combined. Đã được kết hợp. Were combined. Were combined. Were combined. Sự xâm lược. Invasion. Sự xâm lược. Invasion. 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 Đã rơi vào tình trạng bị đe dọa. Was put at risk. Đã rơi vào tình trạng bị đe dọa. Was put at risk. Was put at risk. Was put at risk. Cách viết của nhiều từ tiếng Anh. The spelling of many English words. Cách viết của nhiều từ tiếng Anh. The spelling of many English words. The spelling of many English words. The spelling of many English words. Đã được đưa vào. Were introduced into. Đã được đưa vào. Were introduced into. Were introduced into. Were introduced into. Nhiều trường hợp bất quy tắc hơn. More irregularity. Nhiều trường hợp bất quy tắc hơn. More irregularity. More irregularity. More irregularity. Báo in. The printing press. Báo in. The printing press. The printing press. The printing press. Những ngôn ngữ mẹ đẻ khác. Other first languages. Những ngôn ngữ mẹ đẻ khác. Other first languages. Other first languages. Other first languages. Đã không nỗ lực nhiều trong việc tôn trọng. Made little effort to respect. Đã không nỗ lực nhiều trong việc tôn trọng. Made little effort to respect. Made little effort to respect. Made little effort to respect. Một trong những ảnh hưởng ngắn hạn. One of the short-term effects. Một trong những ảnh hưởng ngắn hạn. One of the short-term effects. One of the short-term effects. One of the short-term effects. Về lâu về dài. In the long term. Về lâu về dài. In the long term. In the long term. In the long term. Những cách viết cố định. Fixed spellings. Những cách viết cố định. Fixed spellings. Fixed spellings. Fixed spellings. Trở nên quen với. Became used to. Trở nên quen với. Became used to. Became used to. Became used to. Đã được rút ra. Work draw up. Đã được rút ra. Work draw up. Work draw up. Work draw up. Tham khảo. Refer to. Tham khảo. Refer to. Refer to. Refer to. Có ít điểm chung với. Have little in common with. Có ít điểm chung với. Have little in common with. Have little in common with. Have little in common with. Không có gì ngạc nhiên khi. No wonder. Không có gì ngạc nhiên khi. No wonder. No wonder. No wonder. Mối liên hệ. The link. Mối liên hệ. The link. The link.
The link. Track 69. Dân di cư, dân du mục. Nomad. Dân di cư, dân du mục. Nomad. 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 Hạ trại, đóng trại. Camp. Hạ trại, đóng trại. Camp. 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 Thưa thớt, Sparse. thưa thớt. Sparse. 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 Thuộc nông nghiệp, Agricultural. thuộc nông nghiệp. Agricultural. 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 Người cư trú, dân cư. Inhabitant. Người cư trú, dân cư. Inhabitant. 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 Sự tưới tiêu, Irrigation. sự tưới tiêu. Irrigation. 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 Các công trình thủy lợi, Irrigation works. các công trình thủy lợi. Irrigation works. Irrigation works. Irrigation works. Thời tiền sử, Prehistoric times. thời tiền sử. Prehistoric times. Prehistoric times. Prehistoric times. Người cai trị, Ruler. người cai trị. Ruler. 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 Đập ngăn nước, Dam. đập ngăn nước. Dam. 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 Kênh, kênh đào. Canal. Kênh, kênh đào. Canal. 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 Ngăn nước, Impound. ngăn nước. Impound. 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 Việc cung cấp nước, hệ thống cấp nước. Water supply. Việc cung cấp nước, hệ thống cấp nước. Water supply. Water supply. Water supply. Sự vệ sinh, Sanitation. sự vệ sinh. Sanitation. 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 Cầu dẫn nước, ống dẫn nước. Aqueduct. Cầu dẫn nước, ống dẫn nước. Aqueduct. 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 Độ trong, sự tinh khiết. Clarity. Độ trong, sự tinh khiết. Clarity. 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 Tan rã, Disintegrate. tan rã. Disintegrate. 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 Thuộc hộ gia đình, trong nhà. Domestic. Thuộc hộ gia đình, trong nhà. Domestic. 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 Bơm nước, máy bơm nước. Pump. Bơm nước, máy bơm nước. Pump. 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 Hồ chứa nước, Reservoir. hồ chứa nước. Reservoir. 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 Nhà máy nước, công trình nước để cung cấp nước cho một khu vực. Waterworks. Nhà máy nước, công trình nước để cung cấp nước cho một khu vực. Waterworks. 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 Trọng lực, lực hút. Gravity. Trọng lực, lực hút. Gravity. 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 Vùng phụ cận, Vicinity. vùng phụ cận. Vicinity. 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 Xảy ra đồng thời với. Coincide with. Xảy ra đồng thời với. Coincide with. Coincide with. Coincide with. Lượng mưa, Rainfall. lượng mưa. Rainfall. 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 Sự thiếu hụt, Shortage. sự thiếu hụt. Shortage. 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 Rất nhiều, A great deal of. rất nhiều. A great deal of. A great deal of. A great deal of. Sự chuyển đổi, Conversion. sự chuyển đổi. Conversion. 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 Sự trưng cất, Distillation. sự trưng cất. Distillation. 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 Đảo ngược, lộn ngược. Reverse. Đảo ngược, lộn ngược. Reverse. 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 Sự bốc hơi, Evaporation. sự bốc hơi. Evaporation. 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 Xử lý, Treat. xử lý. Treat. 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 Track 70. Không cần đến, Had no need of. không cần đến. Had no need of. Had no need of. Had no need of. Dân du mục, Nomads. dân du mục. Nomads.
Nomads. Nomads. Những nguồn nước ngọt tự nhiên. Natural sources of fresh water. Những nguồn nước ngọt tự nhiên. Natural sources of fresh water. Natural sources of fresh water. Natural sources of fresh water. Quá thưa thớt đến nỗi mà. So sparse that. Quá thưa thớt đến nỗi mà. So sparse that. So sparse that. So sparse that. Một vấn đề nghiêm trọng. A serious problem. Một vấn đề nghiêm trọng. A serious problem. A serious problem. A serious problem. Các làng nông nghiệp. Agricultural villages. Các làng nông nghiệp. Agricultural villages. Agricultural villages. Agricultural villages. Những cư dân. Inhabitants. Những cư dân. Inhabitants. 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 Sự tưới tiêu. Irrigation. Sự tưới tiêu. Irrigation. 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 Vào thời tiền sử. In prehistoric times. Vào thời tiền sử. In prehistoric times. In prehistoric times. In prehistoric times. Đã xây dựng. Constructed. Đã xây dựng. Constructed. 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 Để ngăn. To impound. Để ngăn. To impound. To impound. To impound. Các dòng lũ. Floods. Các dòng lũ. Floods. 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 Nước tưới tiêu. Irrigation water. Nước tưới tiêu. Irrigation water. Irrigation water. Irrigation water. Mùa khô. The dry season. Mùa khô. The dry season. The dry season. The dry season. Cho mục đích sử dụng tại gia. For domestic purposes. Cho mục đích sử dụng tại gia. For domestic purposes. For domestic purposes. For domestic purposes. Vệ sinh nguồn cung cấp nước của họ. The sanitation of their water supply. Vệ sinh nguồn cung cấp nước của họ. The sanitation of their water supply. The sanitation of their water supply. The sanitation of their water supply. Một hệ thống cầu dẫn lớn. A vast system of aqueducts. Một hệ thống cầu dẫn lớn. A vast system of aqueducts. A vast system of aqueducts. A vast system of aqueducts. Để đảm bảo độ trong của nước. To ensure the clarity of the water. Để đảm bảo độ trong của nước. To ensure the clarity of the water. To ensure the clarity of the water. To ensure the clarity of the water. Các hệ thống cung cấp nước đồ sộ như vậy. Such extensive water supply systems. Các hệ thống cung cấp nước đồ sộ như vậy. Such extensive water supply systems. Such extensive water supply systems. Such extensive water supply systems. Trong một vài thế kỷ. For several centuries. Trong một vài thế kỷ. For several centuries. For several centuries. For several centuries. Đã hình thành nên. Formed. Đã hình thành nên. Formed. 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 Đã mở rộng đáng kể. Greatly extended. Đã mở rộng đáng kể. Greatly extended. Greatly extended. Greatly extended. Các hệ thống cấp nước. Water supply systems. Các hệ thống cấp nước. Water supply systems. Water supply systems. Water supply systems. Đã được hoàn tất. Was completed. Đã được hoàn tất. Was completed. Was completed. Was completed. Một hồ chứa nước. A reservoir. Một hồ chứa nước. A reservoir. A reservoir. A reservoir. Đã được phân phối. Was distributed. Đã được phân phối. Was distributed. Was distributed. Was distributed. Ở vùng lân cận. In the vicinity. Ở vùng lân cận. In the vicinity. In the vicinity. In the vicinity. Nhu cầu trên đầu người tăng cao. Increased per capita demand. Nhu cầu trên đầu người tăng cao. Increased per capita demand. Increased per capita demand. Increased per capita demand. Sự thiếu hụt nước. Water shortages. Sự thiếu hụt nước. Water shortages.
Water shortages. Water shortages. Lượng mưa của Vương quốc Anh. Britain's rainfall. Lượng mưa của Vương quốc Anh. Britain's rainfall. Britain's rainfall. Britain's rainfall. Đã trải qua. Has experienced. Đã trải qua. Has experienced. Has experienced. Has experienced. Rất nhiều sự quan tâm. A great deal of interest. Rất nhiều sự quan tâm. A great deal of interest. A great deal of interest. A great deal of interest. Sự chuyển đổi nước biển thành nước ngọt. The conversion of seawater to fresh water. Sự chuyển đổi nước biển thành nước ngọt. The conversion of seawater to fresh water. The conversion of seawater to fresh water. The conversion of seawater to fresh water. Nước uống. Drinking water. Nước uống. Drinking water. Drinking water. Drinking water. Một vài quy trình khác nhau. Several different processes. Một vài quy trình khác nhau. Several different processes. Several different processes. Several different processes. Cho mục đích này. For this purpose. Cho mục đích này. For this purpose. For this purpose. For this purpose. Đã được sử dụng. Have been used. Đã được sử dụng. Have been used. Have been used. Have been used. Chi phí xử lý nước biển. The cost of treating seawater. Chi phí xử lý nước biển. The cost of treating seawater. The cost of treating seawater. The cost of treating seawater. Việc xử lý nước ngọt. Treating fresh water. Việc xử lý nước ngọt. Treating fresh water. Treating fresh water. Treating fresh water. Track 71. Thuộc khảo cổ học. Archaeological. Thuộc khảo cổ học. Archaeological. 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 Hình chạm khắc. Carving. Hình chạm khắc. Carving. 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 Thuận tay phải. Right-handed. Thuận tay phải. Right-handed. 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 Người thuận tay phải. Right-hander. Người thuận tay phải. Right-hander. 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 Thuận tay trái. Left-handed. Thuận tay trái. Left-handed. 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 Người thuận tay trái. Left-hander. Người thuận tay trái. Left-hander. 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 Phần lớn chủ yếu. Predominantly. Phần lớn chủ yếu. Predominantly. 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 Khắc họa, mô tả. Depict. Khắc họa, mô tả. Depict. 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 Khe nứt, vết nứt. Fracture. Khe nứt, vết nứt. Fracture. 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 Đa số, phần lớn. A majority of. Đa số, phần lớn. A majority of. A majority of. A majority of. Đường nét bên ngoài, đường nét phác họa. Outline. Đường nét bên ngoài, đường nét phác họa. Outline. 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 Ngoại lệ, trường hợp ngoại lệ. Exception. Ngoại lệ, trường hợp ngoại lệ. Exception. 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 Thuộc nhân chủng học. Anthropological. Thuộc nhân chủng học. Anthropological. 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 Cho thấy, ám chỉ, biểu thị. Indicate. Cho thấy, ám chỉ, biểu thị. Indicate. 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 Phần lõi. Core. Phần lõi. Core. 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 Việc chế tạo công cụ. Tool making. Việc chế tạo công cụ. Tool making. Tool making. Tool making. Dụng cụ. Implement. Dụng cụ. Implement. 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 Sự chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. A counterclockwise rotation. Sự chuyển động ngược chiều kim đồng hồ. A counterclockwise rotation. A counterclockwise rotation. A counterclockwise rotation. Phân biệt. Distinguish. Phân biệt. Distinguish. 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 Vết xước. Scratch.
vết xước. Scratch. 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 Bằng chứng, chứng cứ. Clue. Bằng chứng, chứng cứ. Clue. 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 Miếng, giải. Strip. Miếng, giải. Strip. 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 Cắt thành lát mỏng. Slice. Cắt thành lát mỏng. Slice. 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 Nét bút, đường nét. Stroke. Nét bút, đường nét. Stroke. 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 Thuộc về sọ, trong giải phẫu. Cranial. Thuộc về sọ, trong giải phẫu. Cranial. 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 Hình thái học. Morphology. Hình thái học. Morphology. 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 Phần bên trong. Interior. Phần bên trong. Interior. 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 Sọ, hộp sọ. Skull. Sọ, hộp sọ. Skull. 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 Tinh vi, khó nhận biết. Subtle. Tinh vi, khó nhận biết. Subtle. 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 Sự khác biệt. Variation. Sự khác biệt. Variation. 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 Bán cầu não. Hemisphere. Bán cầu não. Hemisphere. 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 Tương đương với, tương ứng với. Correspond to. Tương đương với, tương ứng với. Correspond to. Correspond to. Correspond to. Sự vượt trội, ưu thế. Dominance. Sự vượt trội, ưu thế. Dominance. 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 Dành riêng cho cái gì. Exclusive. Dành riêng cho cái gì. Exclusive. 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 Track 72. Các ghi chép về khảo cổ học. Archaeological records. Các ghi chép về khảo cổ học. Archaeological records. Archaeological records. Archaeological records. Các hình chạm khắc. Carvings. Các hình chạm khắc. Carvings. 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 Liên quan đến việc sử dụng đôi tay. Involving the use of hands. Liên quan đến việc sử dụng đôi tay. Involving the use of hands. Involving the use of hands. Involving the use of hands. Chủ yếu thuận tay phải. Predominantly right-handed. Chủ yếu thuận tay phải. Predominantly right-handed. Predominantly right-handed. Predominantly right-handed. Được khắc họa chủ yếu. Is depicted as the dominant one. Được khắc họa chủ yếu. Is depicted as the dominant one. Is depicted as the dominant one. Is depicted as the dominant one. Khe nứt. Fracture. Khe nứt. Fracture. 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 Các công cụ. Tools. Các công cụ. Tools. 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 Chỉ ra rằng. Indicate that. Chỉ ra rằng. Indicate that. Indicate that. Indicate that. Người cổ đại. Ancient people. Người cổ đại. Ancient people. Ancient people. Ancient people. Những đường nét phác họa bàn tay người. Outlines of human hands. Những đường nét phác họa bàn tay người. Outlines of human hands. Outlines of human hands. Outlines of human hands. Chống vào vách động. Against the cave wall. Chống vào vách động. Against the cave wall. Against the cave wall. Against the cave wall. Tạo nên những đường nét tương tự. Make similar outlines. Tạo nên những đường nét tương tự. Make similar outlines. Make similar outlines. Make similar outlines. Phấn màu. Crayons. Phấn màu. Crayons. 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 Với một số ít ngoại lệ. With few exceptions. Với một số ít ngoại lệ. With few exceptions. With few exceptions. With few exceptions. Được thể hiện. Are displayed. Được thể hiện. Are displayed. Are displayed. Are displayed. Những người thuận tay phải. Right-handers.
Những người thuận tay phải. Right-handers. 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 Chứng cứ về nhân chủng học. Anthropological evidence. Chứng cứ về nhân chủng học. Anthropological evidence. Anthropological evidence. Anthropological evidence. Những ghi chép về. The record of. Những ghi chép về. The record of. The record of. The record of. Một chuỗi bằng chứng quan trọng. One important line of evidence. Một chuỗi bằng chứng quan trọng. One important line of evidence. One important line of evidence. One important line of evidence. Được sử dụng trong việc chế tạo công cụ. Used in tool making. Được sử dụng trong việc chế tạo công cụ. Used in tool making. Used in tool making. Used in tool making. Theo chiều kim đồng hồ. With a clockwise motion. Theo chiều kim đồng hồ. With a clockwise motion. With a clockwise motion. With a clockwise motion. Có thể được phân biệt với. Can be distinguished from. Có thể được phân biệt với. Can be distinguished from. Can be distinguished from. Can be distinguished from. Theo chiều ngược kim đồng hồ. With a counterclockwise rotation. Theo chiều ngược kim đồng hồ. With a counterclockwise rotation. With a counterclockwise rotation. With a counterclockwise rotation. Các vết xước. Scratches. Các vết xước. Scratches. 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 Những đầu mối. Clues. Những đầu mối. Clues. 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 Bằng những con dao đá. With stone knives. Bằng những con dao đá. With stone knives. With stone knives. With stone knives. Đôi khi. Occasionally. Đôi khi. Occasionally. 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 Để lại các vết xước. Leave scratches. Để lại các vết xước. Leave scratches. Leave scratches. Leave scratches. Phổ biến hơn. More common. Phổ biến hơn. More common. More common. More common. Theo hướng ngược lại. In the opposite direction. Theo hướng ngược lại. In the opposite direction. In the opposite direction. In the opposite direction. Các bằng chứng khác. Other evidence. Các bằng chứng khác. Other evidence. Other evidence. Other evidence. Những khác biệt vật lý. Physical differences. Những khác biệt vật lý. Physical differences. Physical differences. Physical differences. Phần bên trong của hộp sọ. The interior of the skull. Phần bên trong của hộp sọ. The interior of the skull. The interior of the skull. The interior of the skull. Những khác biệt về vật lý đầy tinh vi. Subtle physical differences. Những khác biệt về vật lý đầy tinh vi. Subtle physical differences. Subtle physical differences. Subtle physical differences. Tương ứng với. Corresponds to. Tương ứng với. Corresponds to. Corresponds to. Corresponds to. Thực hiện các hoạt động cụ thể. Perform specific activities. Thực hiện các hoạt động cụ thể. Perform specific activities. Perform specific activities. Perform specific activities. Những nghiên cứu về việc sử dụng công cụ. Studies of tool use. Những nghiên cứu về việc sử dụng công cụ. Studies of tool use. Studies of tool use. Studies of tool use. Không dành riêng cho. Not exclusive to. Không dành riêng cho. Not exclusive to. Not exclusive to. Not exclusive to. Cũng như chúng ta. As we are. Cũng như chúng ta. As we are. As we are. As we are.